Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và nay chúng ta tiếp tục với series review các sản phẩm trên sàn thương mại điện tử Shopee. Và ngày hôm nay thì mình có một cái vật dụng hết sức là nguy hiểm luôn. Vậy xem đó là cái sản phẩm gì nhé. Kia chưa. Rồi, hẳn bạn nào xem trên video trên kênh của mình sẽ còn nhớ đến cái trước vật muỗi thần thánh này. Nó hết sức là thần thánh luôn các bạn. Đây, ấn công tắc này. Cái này thì là cái vật muỗi mình chế từ cái module tăng áp 400 kV. Đây, có sử dụng một mạch TP4056, một cell 18650, một công tắc nhấn này, hết rồi. Cái này mình lấy từ nguyên bộ của vật muỗi. Nói chung là chế lại hoàn toàn cái phần ruột và chỉ sử dụng cái phần lưới của nó thôi. Cái này thì có một series làm mấy tập mới xong cái này. Các bạn có thể xem lại video ở đây. Và ngày hôm nay thì liên quan đến cái vật muỗi này thì mình có một cái sản phẩm đến từ Shopee. Đó chính là module tăng áp 1000 kV các bạn. Mua hẳn một cái 1000 kV. Xem nó có khiếp hơn này như thế nào. Hôm nay chúng ta cùng mở hộp và review nhé. Cái này thì mình mua được trong đợt sale 12 tháng 12. Và hôm đấy thì rất ngon là cái sản phẩm này nó giảm giá. Bình thường nếu các bạn mua cái module 1000 kV này thì nó phải rơi khoảng là 80.000. Nếu mà mua các bạn mua ở shop Việt Nam. Còn nếu mà shop ở nước ngoài mà rẻ nhất ở trên Shopee nhá, các sàn khác thì không biết, hôm đấy mình kè ở trên Shopee thôi, thì giá nó có phải tầm là 53.000. Nhưng mà rất may mà mình mua sale ở trên này nó giảm xuống còn có 40 mấy nghìn, 45.000 hay sao. Mình mua hẳn 3 con luôn các bạn. Đây, 3 con giá có 142.000 thôi. Hôm nay chúng ta cùng review nhá. Cái này mình mua ở shop nước ngoài nên không có shop để giới thiệu các bạn được đâu. Rất nhiều bạn hỏi là mua ở shop nào, thật sự mình cũng không nhớ, mua nhiều quá. Chỉ biết là một cái shop nước ngoài thôi. Và chuyển về qua nhờ Shopee Quảng Đông chuyển về đây. China Quảng Đông, cái này quá quen rồi. Giá 142.000. Thời gian nhận thì cái này mất khoảng 10 ngày. Mình nhận được phải mất đúng 10 ngày. 12 đến 22 mình mới nhận được. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ mở ra xem như nào. Mua tận 3 con module 1000 kV các bạn. Bye. Một lưu ý, cái module này nó hết sức là nguy hiểm. Nó phát ra điện đến 1000 kV. Nên là các bạn mua cái này về ấy, thứ nhất là chúng ta chỉ phục vụ mục đích là để nghiên cứu khoa học, học tập và sáng tạo thôi. Còn sử dụng những mục đích xấu thì tùy vào lương tâm các bạn nhé. Chính xác là tùy vào lương tâm đấy các bạn. Chứ bây giờ mình bảo các bạn không sử dụng thì cũng chả thể nào biết được các bạn có sử dụng hay không. Tốt nhất là khi mình làm cái gì cũng phải chú ý cái lương tâm của mình. Rồi, đây, sản phẩm đây các bạn. Chà, nó sẽ bị thủng. Cái này sao tự khoét lỗ ở đây. Rồi, ở đây mình có 3 con module 1000 kV với giá là 142.000, 142 chia cho 3 là tầm 47.000, 46.000 sao không ạ? 46.000. Rồi. Cái này thì nó dài hơn cái module 400 kV các bạn. Đây. Cái module 400 kV nó chỉ có tầm khoảng là 4 cm thôi sao? Mình đo thử xem nhá. Thật sự để phân biệt module 1000 kV, 800 kV, 400 kV thì các bạn nhìn trên này các bạn sẽ chắc chắn các bạn sẽ không nhìn được đâu các bạn. Người ta làm một cục đen thùi luôn. Nên là mình sẽ sử dụng cái phương pháp mà rất nhiều anh em hướng dẫn là chúng ta đo. Cái này dài khoảng là 88 cm, 8,8 cm, tức là 88 mm. Và thường là cái lõi của nó là nó chỉ đến đây, cái lõi của nó chỉ đến đây thôi. Cái lõi của nó là 66 này. Đó. Cái 4004 thì nó cái 400 kV thì nó đến đây, nhưng mà cái lõi nó chỉ đến đây thôi. Đó. Còn cái này nó dài hơn. Mà đây cái shop khá là uy tín. Nhiều người mua rồi. Đó. Chứ bây giờ các ông bảo phân biệt cái 1000 kV, 800 kV, 400 kV bằng cách đo, chả ông nào đi đo được cái dòng điện nó cao thế, dòng điện cao thế rồi. Đó. Cái này cũng thế này. Cái này 9 cm các bạn, tầm vậy. Đây một em nữa này. Made in China các bạn.
Cái này nó có ghi cả Made in China nhé. HQ5543 1000 kV đúng không ạ? Khiếp thế. Rồi, em nữa này. 28.4 các bạn. Ôi sao cái to cái nhỏ vậy? Thường là một đầu này nó sẽ là đặc này, đầu này người ta sẽ làm rỗng các bạn. Thường khi mình chế mình sẽ kéo mình cắt cái đoạn này đi cho nó ngắn lại, tại vì nếu ngày chúng ta nhét vào những cái ví dụ như là cái thân vật muỗi này nó sẽ rất là vướng, nhưng mà chắc chắn phải cắt. Đó. Mình sẽ nói qua một chút về thông số cái này. Cái này thì đầu ra của nó thì như là nhà sản xuất chém gió là nó ra cái dây này nó bị gì đây? Nó ra tới là 1000 kV các bạn. 1000 kV là tương đương với dòng điện siêu cao thế đấy. Bình thường điện áp mà anh em mình dùng ở đây hộ gia đình là 220V. Các bạn thấy rằng nó lên tới tận là 1000 kV là các bạn nó thấy nhân lên, nó chia ra nó gấp gần 500 lần, hơn 500 lần so với cái điện áp mình sử dụng bình thường. Và khi sử dụng cái này mà dí vào người thì chắc chắn là sẽ bất tỉnh nhân sự các bạn. Còn chết hay không thì cũng do hên xui các bạn. Dí vào người cái giật cho đập đầu đất chắc là ngòm. Cái này thì thường là người ta sẽ áp dụng để trong cái gọi là làm cái đánh lửa của bình ga, bếp ga hoặc là một số các cái vận dụng khác. Tất nhiên là cũng có một số kẻ xấu sử dụng cái này để làm cái vợt đánh cá này, kích cá hoặc là đi dí người chẳng hạn. Nhưng cái đấy thì nói chung bọn xấu xa thì mình không nói. Rồi, còn quay trở lại với cái này thì mình mua về để làm gì? Cái này thì mình có thể sử dụng để thứ nhất là chế các cái vợt đánh muỗi này. Thực ra 1000 kV một chế vợt đánh muỗi thì có vẻ nó hơi hoang phí. Nhưng mà mình có thể chế cái này để đi đánh chuột cũng được. Cái này để làm mạch bẫy chuột rất là tốt luôn các bạn. Chắc là mình sẽ sử dụng để làm cái mạch bẫy chuột, hoặc là làm một cái đèn pin tự vệ cho các bạn nữ đi đường buổi tối. Đấy. Mua cái này tặng gấu các bạn. Gấu không biết có gấu dí vào người. Rồi, nó vui vậy thôi. Rồi, quay trở lại một chút về thông số kỹ thuật. Thì đây, một cái module 1000 kV nó sẽ cấu tạo đây. Các bạn sẽ thấy rằng nó có hai cái dây màu đỏ như này. Hai cái dây này chính là hai cái điện áp đầu ra của nó. Cái dòng điện áp đầu ra của nó lên tới 1000 kV, rất là khiếp luôn. Còn ở phía dưới này chúng ta sẽ có hai cái dây nguồn vào cho cái pin cái module 1000 kV này. Các bạn có thể sử dụng nguồn từ 3 đến 6V. Thực ra dùng 9V cũng được, nhưng mà nếu các bạn dùng nguồn cao thì cái dòng này nó ra nó có thể nhân lên rất là lớn, rất dễ là có thể hỏng linh kiện. Nên tốt nhất các bạn chỉ dùng từ 3 đến 6V thôi. Tốt nhất là các bạn dùng một cell 18650 3,7 đến 4,2V thì đã quá là ổn rồi. Đó, thế thôi. Bây giờ mình sẽ thử với các bạn, thử nhá. Đây, mình sẽ sử dụng một cái cell này. Đó, chúng ta sẽ sử dụng một cell 18650 đây. Đấy. Nha, đây mình có một cái hộp rất nhiều cell 18650. Có cả những cái ắc quy, đây ắc quy của vợt đánh muỗi các bạn. Nhưng mà những cái vợt này nó cái ắc quy này nó hỏng rồi, là mình sẽ làm một video mà chúng ta thử khôi phục, đổ nước vào sạc thôi. Đó. Còn cell cái này các bạn có thể mua nhé. Ở đây mình toàn lấy cell ở laptop thôi. Mình có thằng cu em nó làm IT xin được cái này nhiều lắm. Đây. Rồi, mình sẽ sử dụng một cái viên này. Đây, một cái viên này thì mình sẽ đo từ điện áp cho anh em xem nhé. Mình sẽ để nước 20V này, tầm 4,6V nha các bạn. Cái viên này nó đang rất là căng luôn, gần 4,6V, rất thật. Rồi, để test cái này thì đây, mình sẽ hướng dẫn các bạn test. Chúng ta sẽ để cái hai cực này cách nhau ít nhất là tầm 1cm. Vậy thì để cho nó 1cm như thế nào? Các bạn xoắn hai cái này với nhau này. Đấy, các bạn, thường mình sẽ xoắn hai cái này với nhau. Đấy, các bạn để cho mình như này. Đấy, cái này là quá gần rồi. Đấy, 1cm này. Và hai đầu này thì các bạn, chúng ta sẽ dí vào pin nhá. Đấy, để cho anh em xem này. Đen là âm, đỏ là dương. Mình cứ để truyền thống nhá. Đấy. Đấy, các bạn thấy nó không đánh lửa đúng không? Thì chúng ta sẽ phải để sát nó nhau vào hơn. Đấy. Để gần vào. Sao các bạn không đánh lửa được? Cái này nó nổ rất là chóe luôn các bạn. Được nhá. Ủa.
Nói thật với các ông là người làm video còn bị giật thót tim, chứ không biết là cái người nào mà bị dí cái này vào người thì nó cảm giác nó như thế nào. Rất là khủng khiếp luôn. 1000 kV các bạn. Và cái video này thì mình khuyến cáo luôn với các bạn là các bạn xem được video này thì chúng ta xem với mục đích là khám phá khoa học, chứ không phải mục đích là đi phá hoại hoặc là đi thế nọ thế chai các bạn. Hãy hết sức lưu ý, hãy là người văn minh. Đó, ok, mình sẽ thử lại nhá. Nó rất là đanh. Cái này nó đanh hơn rất nhiều so với cái vợt muỗi này các bạn nhìn này. Cái này là cái vợt muỗi mình chế và sử dụng cái module là 1000 kV. Cái này là 400 kV, cái này là 1000 kV này. Như vậy con đầu tiên là ok nhá. Ok. Mình sẽ test đến con thứ hai. Vừa review vừa test luôn anh em ạ. Mở người hộp mà tôi cũng chưa thử. Cũng hơi liều đấy. Mua từ hôm 20 mà hôm gần năm mới rồi mới làm video. Tại mình mua ở shop này cũng nhiều lần rồi ấy, cũng không sợ lắm. Nhưng mà mua shop mới chắc là mình sẽ phải làm video trước. Đây các bạn xoắn này cho mình này. Chúng ta để ngay nhá. Đừng cách xa quá thì nó sẽ không đánh lửa được. Đó, đây. Tạo hình trái tim như này nó mới nguy hiểm này. Rồi. Các bạn để cho nó cách xa tay một chút, không lại vớ vẩn nó dí vào người cái là toai. Rồi. Tương tự như vậy, mình sẽ thử đây, mình sẽ đảo lại nhá. Mình sẽ thử dí cực đỏ là cực âm này và đen là cực âm này. Ô, cái này nó không chạy các bạn. Như vậy cái module này nó có mạch chống ngược các bạn. Đây, nếu các bạn để cái dây màu đỏ dí vào cực âm, còn dây màu xanh mà dí vào cực dương này thì cái mạch này nó sẽ không chạy nhá. Bắt buộc chúng ta phải đấu đúng cực là đỏ dương và dây xanh là âm. Mình thử lại này. Rồi, như vậy cái thứ hai này cũng ok này, ngon. Màu rất là đanh đúng không ạ? Mình sẽ thử sang là cái cuối cùng. Em này. Lưu ý nha, cái này dùng hết sức là nguy hiểm các bạn thao tác. Phải đảm bảo an toàn nhá. Cái này mình chỉ để test thôi. Hôm nào mình sẽ chế cái này là có thể là để làm cái vật muỗi version 2, hoặc là chế một cái đèn pin tự vệ chẳng hạn, chứ không phải chế rùi cui điện các thứ đâu, nguy hiểm lắm. Rồi tiếp theo mình sẽ thử nha. Đấy, các bạn thấy rằng nếu mà để gần, cái này nó càng gần thì nó nổ càng to như bạn. Nổ gần càng to. Mình sờ mình thấy nó nóng ở dây các bạn. Để sát nhau quá nó nóng rồi nó chập ấy. Tốt nhất cứ để 1 cm như này là vừa này. Đó. Thử lại phát nữa nha. Nếu mà để xa quá thì lại nó không đánh được lửa. Thế mới khổ chứ. Xa quá lại không đánh được các bạn. Tôi để gần chút nữa. Rồi, thử lại nhé. Một lưu ý khi sử dụng những cái module tăng áp này, các bạn không nên để hai cái cực này nó chạm vào nhau quá 8 giây. Nếu mà trên 8 giây thì rất dễ là nó sẽ bị cháy cái module này và chúng ta sẽ mất 50.000. Đó, cái tiền mua module này. Và cái thứ hai nữa là cái phần điện áp như mình nói từ đầu rồi. Chúng ta sẽ sử dụng nguồn điện từ 3V đến 6V. Các bạn dùng 9V hay là 12V thì vẫn được, nhưng mà nó sẽ ảnh hưởng đến tuổi thọ của cái module này. Rồi, đó là một số lưu ý. Và rất nhiều người hỏi thắc mắc ở bên trong cái module tăng áp này nó có cái gì mà sao nó lại tạo ra cái dòng điện khủng khiếp đến như vậy. Cái thứ nhất thì cái dòng điện của cái thằng này thì mình cũng chưa thấy ông nào thử nghiệm nó đo thử xem là
nó có được đến là 1000 kV hay là 400 kV hay không. Đây là những con số mà nhà sản xuất đưa ra. Tại vì trên mình muốn đo thì mình không thể nào có thể sử dụng những thiết bị nào để đo được. Cái này chắc là phải những ông mà chuyên về thiên lôi, hay là đo về sấm sét, hay là làm về thủy điện thủy văn thì chắc là biết. Còn nếu các bạn sử dụng những cái đồng hồ như này, chúng ta sẽ không thể nào đo được đến dòng điện là 100.000 kV các bạn. Cái này cái đồng hồ mình chỉ đo được tối đa của nó là 1000 kV thôi, đến 750V nó đã báo đỏ rồi này. Đấy. Nên cái này mình không thể đo được. Bên trong cái này thì nó sẽ là những cái biến áp các bạn. Nó sẽ có những con biến áp đây. Nó cũng như một cái mạch điện bình thường thôi. Chính vì thế ngoài tên gọi là module tăng áp thì nó cũng gọi tên là ICK áp chẳng hạn, đều là một cả. Đó, nó sẽ kích cái dòng điện lên. Mà nó kích rất là khủng khiếp luôn các bạn, đến tận 100.000 kV, quá khủng khiếp. Rồi, như vậy trong video ngày hôm nay thì mình đã review và giới thiệu các bạn về cái module 100 kV giá rẻ trên Shopee. Và hy vọng rằng các bạn sẽ sử dụng những cái chiếc module này, mình có thể làm những cái công cụ để sáng tạo, phục vụ cho lợi ích của con người, chứ không nên sử dụng để làm những cái mục đích đen tối và xấu xa. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và có lẽ ở thời gian tới thì mình sẽ có một số video chúng ta sẽ chế cái này, sử dụng với cái module 100.000 kV này để làm những cái vận dụng hết sức hữu ích. Và hãy chờ xem đó là những cái vận dụng gì nhé. Ok, xin chào lại trong các video tiếp theo.